Xin chào, lại là tôi đây. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá một hiện tượng kỳ diệu, băng trôi phát sáng, những viên ngọc bích khổng lồ giữa lòng đại dương. Hãy tưởng tượng bạn lênh đênh giữa biển đêm, bất ngờ một ngọn núi băng phát sáng xanh ngọc hiện ra, đẹp đến siêu thực. Đây không phải là canh phim, mà là món quà bí ẩn của thiên nhiên ở Nam Cực và Bắc Cực. Băng trôi phát sáng không chỉ là cảnh đẹp, mà còn là câu chuyện về sự kỳ diệu và bí ẩn của trái đất. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu vì sao băng trôi lại phát sáng và những bí mật nào ẩn giấu bên trong chúng. Hãy chuẩn bị tinh thần, vì những gì bạn sắp nghe sẽ thay đổi cách bạn nhìn về đại dương băng giá. Trước khi khám phá ánh sáng, hãy làm quen với nhân vật chính băng trôi. Băng trôi là những ngọn núi nước ngọt đóng băng, tách ra từ sông băng hoặc thềm băng ở Nam Cực, Greenland. Chúng trôi dạt hàng ngàn cây số, đối mặt sóng gió, tan chảy dần trên hành trình. Mỗi tảng băng là độc nhất, có thể nhỏ như ô tô hoặc lớn như một thành phố, với 90% khối lượng chìm dưới nước. Những tảng băng này là nhật ký cổ đại của trái đất, chứa bong bóng khí từ hàng ngàn năm trước. Các nhà khoa học phân tích chúng để hiểu về khí hậu quá khứ, như đọc một cuốn sách lịch sử bằng băng. Mỗi tảng băng trôi là một kho lưu trữ thông tin vô giá, lặng lẽ trôi giữa dòng thời gian. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa màn đêm tĩnh lặng của Nam Cực, nơi bầu trời như một tấm thảm nhũng đến thẳm, rải rác hàng triệu vì sao lấp lánh. Không gian rộng lớn và yên ắng đến mức bạn có thể nghe thấy tiếng thở của chính mình, hòa cùng tiếng sóng biển khẽ vỡ vào bầu băng giá. Trong khoảnh khắc ấy, mọi thứ dường như ngưng động, chỉ còn lại bạn và vũ trụ bao la phía trên đầu. Bất chợt, giữa biển tĩnh lặng, một tảng băng khổng lồ phát sáng xanh ngọc bích hiện ra, nổi bật giữa màn đêm sâu thẳm. Ánh sáng ấy dịu dàng nhưng rực rỡ, như một viên ngọc quý giữa đại dương lạnh giá, khiến bạn không khỏi ngỡ ngàng trước vẻ đẹp kỳ diệu của thiên nhiên. Điều kỳ lạ là ánh sáng ấy không hề đến từ mặt trời hay mặt trăng, mà phát ra từ chính bên trong tảng băng. Nhìn từ xa, nó giống như một chiếc đèn lồng pha lê khổng lồ, tỏa ra thứ ánh sáng xanh lam và lực bảo huyền ảo, lung linh giữa biển đêm. Khi bạn di chuyển quanh tảng băng, ánh sáng ấy thay đổi liên tục theo từng góc nhìn, từng con sóng lăn tăn trên mặt nước. Mỗi làn sóng đi qua lại tạo nên những vết sáng mới, khiến tảng băng như đang sống, đang thở cùng nhịp điệu của đại dương. Đến gần hơn, bạn sẽ thấy bên trong tảng băng là cả một mê cung kỳ ảo của những đường vân, vết nứt và các lớp băng chồng lên nhau. Tất cả đều phát sáng rực rỡ, như những mạch năng lượng bí ẩn đang chảy tràn trong lòng băng, tạo nên những hoa văn tuyệt đẹp mà không nghệ sĩ nào có thể tái hiện. Mỗi tảng băng lại mang một sắc thái riêng biệt, từ xanh lục bảo tinh khiết đến những dải màu xanh lam, xanh ngọc xen kẽ như đá cẩm thạch. Có tảng băng trong suốt như pha lê, có tầng lại đầm màu, tạo nên một bức tranh đa sắc của tạo hóa mà không nơi nào khác trên thế giới có được. Không chỉ phần nổi trên mặt nước, phần băng chìm sâu dưới biển cũng tỏa ra ánh sáng xanh mờ ảo, tạo thành một vầng hào quang huyền bí bao quanh chân băng. Nhìn từ dưới nước, tảng băng như một viên ngọc phát sáng, lặng lẽ soi rọi cả vùng biển tối tăm. Ánh sáng ấy không chói lóa mà dịu dàng, lan tỏa khắp không gian, khiến bất cứ ai chứng kiến cũng phải lặng người trước vẻ đẹp cuốn hút, bí ẩn. Đứng trước tảng băng phát sáng, bạn như bị thôi miên, không thể rời mắt khỏi cảnh tượng kỳ diệu ấy. Trong khoảnh khắc ấy, mọi lo toan, ồn ào của cuộc sống dường như tan biến. Bạn chỉ còn lại với vũ điệu ánh sáng của thiên nhiên, cảm nhận sự nhỏ bé của mình trước sự vĩ đại và huyền ảo của tạo hóa, và thầm biết ơn vì đã được chứng kiến một phép màu giữa đời thực. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao có những tảng băng ngoài đại dương lại phát ra ánh sáng xanh rực rỡ, như thể chúng đang phát sáng trong bóng tối chưa? Hiện tượng này không chỉ là một cảnh tượng tuyệt đẹp mà còn là một bí ẩn thú vị của tự nhiên, thu hút sự tò mò của các nhà khoa học và du khách trên khắp thế giới. Bí mật của hiện tượng này nằm ở sự kết hợp kỳ diệu giữa vật lý và sinh học, hai lĩnh vực tưởng chừng như tách biệt nhưng lại hòa quyện hoàn hảo trong thế giới băng giá. Thông thường, băng mà chúng ta nhìn thấy có màu trắng bởi vì nó chứa rất nhiều bong bóng khí nhỏ li ti bên trong. Những bong bóng này làm nhiệm vụ tán xa ánh sáng mặt trời, khiến ánh sáng bị phản xạ theo nhiều hướng khác nhau, tạo nên màu trắng đặc trưng mà chúng ta quen thuộc. Tuy nhiên, những tảng băng phát sáng xanh lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Đó là những khối băng cổ xưa, đã trải qua hàng ngàn năm bị nén chặt dưới sức ép khổng lồ của các lớp băng phía trên. Quá trình này làm cho các bong bóng khí gần như biến mất hoàn toàn, để lại một khối băng trong suốt, tinh khiết và đặc biệt dày đặc. Khi ánh sáng mặt trời chiếu vào những khối băng tinh khiết này, một điều kỳ diệu xảy ra.
Các bước sóng ánh sáng đỏ, cam và vàng bị hấp thu mạnh mẽ bởi băng, chỉ còn lại ánh sáng xanh lam có khả năng xuyên qua và phản xạ lại ra ngoài. Chính vì vậy, chúng ta nhìn thấy băng phát ra ánh sáng xanh dương hoặc xanh ngọc bích vô cùng rực rỡ, đặc biệt là khi ánh sáng chiếu xuyên sâu vào bên trong. Hiệu ứng này càng trở nên rõ rệt khi ánh sáng đi sâu vào lớp băng dày, tạo nên những mảng màu xanh ngọc bích hoặc xanh dương đậm, khiến tảng băng như phát sáng từ bên trong. Đó là lý do tại sao vào những ngày nắng, các tảng băng cỏ thường trở thành điểm nhấn nổi bật giữa đại dương lạnh giá. Không chỉ dừng lại ở vật lý, sinh học cũng góp phần tạo nên màu sắc kỳ diệu này. Đôi khi, màu xanh lục đặc trưng của một số tảng băng còn được tăng cường bởi sự hiện diện của tạo siêu nhỏ sống trong nước biển đóng băng ở mặt dưới thềm băng. Những sinh vật nhỏ bé này có thể tạo ra sắc tố xanh lục, khiến băng có màu sắc độc đáo hơn nữa. Khi một tảng băng bị lật do tác động của sóng hoặc gió, mặt dưới dầu tạo sẽ lộ ra, tạo nên những tảng băng xanh lục hiếm có, như một tác phẩm nghệ thuật tự nhiên giữa đại dương mênh mông. Những tảng băng này không chỉ đẹp mắt mà còn là minh chứng cho sự sống tồn tại, ngay cả ở những nơi lạnh giá nhất trên trái đất. Vẻ đẹp phát sáng của băng là bạn giao hưởng hoàn hảo giữa vật lý và sinh học, giữa ánh sáng và sự sống. Đó là minh chứng cho sự kỳ diệu của tự nhiên, nơi mà những điều tưởng chừng đơn giản lại ẩn chứa biết bao điều bí ẩn và tuyệt vời, khiến chúng ta không khỏi ngỡ ngàng và trân trọng hơn vẻ đẹp của thế giới quanh mình. Từ thuở xa xưa, những nhà thám hiểm đại dương đã ghi lại trong nhật ký của mình những hiện tượng kỳ lạ mà họ bắt gặp trên hành trình khám phá thế giới. Trong số đó, băng phát sáng luôn là một trong những bí ẩn lớn nhất, được mô tả như những bóng ma lặng lẽ trôi dắt giữa đại dương mênh mông, phát ra ánh sáng xanh huyền ảo, khiến ai cũng phải kinh ngạc và tò mò. Những ghi chép cổ xưa ấy đã truyền cảm hứng cho biết bao thế hệ sau này tiếp tục lên đường tìm kiếm và giải mã hiện tượng kỳ diệu này. Những tảng băng trôi khổng lồ, lấp lánh như những hòn đảo pha lê siêu nhiên, nổi bật giữa làn nước lạnh giá. Ánh sáng xanh dương phát ra từ bên trong khỏi băng, tạo nên một cảnh tượng vừa thức vừa mơ, khiến người chứng kiến có cảm giác như đang lạc vào một thế giới khác, nơi mọi quy luật vật lý đều trở nên mơ hồ. Nam Cực, đặc biệt là vùng biển Weddell và biển Ross, được xem là thánh địa của hiện tượng băng phát sáng. Ở đây, điều kiện khí hậu khắc nghiệt cùng dòng hai lưu lạnh sâu đã tạo nên những tảng băng xanh độc nhất vô nhị, hiếm nơi nào trên thế giới có được. Mỗi mùa hè Nam Cực, khi mặt trời chiều rồi suốt ngày đêm, những tảng băng này lại càng trở nên rực rỡ, thu hút các nhà khoa học, nhiếp ảnh gia và những người yêu thiên nhiên từ khắp nơi đổ về. Để ghi lại khoảnh khắc băng xanh lật mình, các nhiếp ảnh gia và nhà làm phim phải kiên nhẫn chờ đợi hàng tuần, thậm chí hàng tháng trên những con tàu phá băng qua vùng biển lạnh giá. Họ phải đối mặt với gió buốt, băng tuyết và những thử thách khắc nghiệt của thiên nhiên chỉ để bắt được khoảnh khắc ánh sáng xanh lóe lên giữa biển băng, một khoảnh khắc có thể thay đổi cả sự nghiệp sáng tác của họ. Những bức ảnh về băng xanh ngọc bích không chỉ gây tiếng vang toàn cầu mà còn trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho nghệ thuật, văn học và cả khoa học. Các triển lãm ảnh về băng xanh thu hút hàng triệu lượt khách tham quan, khơi dậy trong lòng người xem niềm khao khát khám phá và trân trọng vẻ đẹp mong manh của tự nhiên. Nhiều tác phẩm hội họa, thơ ca và phim ảnh cũng lấy cảm hứng từ hiện tượng kỳ diệu này, góp phần lan tỏa thông điệp bảo vệ môi trường đến cộng đồng quốc tế. Nhà văn Jules Verne, trong kiệt tác 2 vạn dặm dưới đáy biển, đã miêu tả cảnh tượng băng phát sáng dựa trên những ghi chép thực tế của các nhà thám hiểm. Ông đã đưa hiện tượng này vào trang sách, biến nó thành biểu tượng của sự kỳ vị và bí ẩn của đại dương, khiến độc giả khắp thế giới say mê và mơ ước một ngày được tận mắt chứng kiến. Ngày nay, nhờ sự phát triển của du lịch thám hiểm, du khách may mắn có thể tận mắt chiêm ngưỡng kỳ quan này trên các chuyến du thuyền đến Nam Cực, Greenland hoặc những vùng cực khác. Họ được trải nghiệm cảm giác hồi hộp khi băng qua những vùng biển băng giá, chờ đợi khoảnh khắc băng xanh xuất hiện và ghi lại những bức ảnh để đổi. Đó là trải nghiệm không chỉ về thị giác mà còn là hành trình khám phá giới hạn của bản thân trước thiên nhiên hùng vĩ. Đứng trước tầng băng phát sáng, mọi người đều cảm nhận được sự vĩ đại, bí ẩn và mong manh của thiên nhiên. Đó là khoảnh khắc khiến ta nhận ra trách nhiệm của mình trong việc bảo vệ những kỳ quan ấy cho thế hệ mai sau, để vẻ đẹp của băng xanh mãi mãi là nguồn cảm hứng bất tận cho nhân loại. Ngoài vẻ đẹp, băng phát sáng còn mang ý nghĩa khoa học lớn. Chúng là phòng thí nghiệm tự nhiên giúp các nhà khoa học nghiên cứu cấu trúc, thành phần và lịch sử khí hậu trái đất,
Sự xuất hiện của băng xanh là chỉ dấu về sức khỏe các dải băng cực. Nếu xuất hiện nhiều, có thể là dấu hiệu sông băng tan nhanh. Việc theo dõi băng xanh giúp giám sát biến đổi khí hậu toàn cầu. Băng chứa tạo biển còn mở ra nghiên cứu về hệ sinh thái cực, sự sống trong môi trường khắc nghiệt. Những tảng băng này là sự giả thầm lặng, nhắc nhở chúng ta về vẻ đẹp mong manh và cấp bách của hành tinh. Mỗi tảng băng tan là một trang lịch sử trái đất bị xóa đi mãi mãi. Hành trình khám phá băng phát sáng đã đến hồi kết. Thiên nhiên là nghệ sĩ vĩ đại, nhưng sân khấu ấy đang bị đe dọa bởi biến đổi khí hậu và sự thờ ơ của con người. Bảo vệ môi trường là trách nhiệm của mỗi chúng ta, bắt đầu từ những hành động nhỏ nhất. Hãy để vẻ đẹp của băng phát sáng thấp lên trong tim bạn ngọn lửa trách nhiệm. Gìn giữ sân khấu trái đất để những cái nghệ sĩ như băng trôi tiếp tục trình diễn vũ điệu kỳ diệu của sự sống. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và cùng nhau bảo vệ tương lai của hành tinh này.